Chào các bạn nhé. Các bạn đang dùng điện thoại iPhone, chắc chắn rằng các bạn quan tâm thường xuyên, đặc biệt là cái thời lượng pin cũng như là cái dung lượng pin của các bạn. Vậy để tiết kiệm pin cũng như là để sử dụng pin một cách lâu dài, thời gian dài không bị chai pin, thì các bạn đã biết các cái bí quyết hoặc là các bạn đã có những cái cách dùng đúng cách chưa? Hôm nay mình sẽ chia sẻ cho các bạn một số cách để các bạn có thể giữ gìn pin cũng như là cái tình trạng pin sử dụng được lâu và kéo dài tuổi thọ nhé. Thì cách đây một thời gian cũng khá là dài thì các bạn có biết rằng Apple đã cho các bạn có thể tự tra cứu cái phần trăm pin cũng như là cái tình trạng pin ở trên điện thoại iPhone của các bạn, thông qua cái tính năng là các bạn có thể kiểm tra vào cái phần pin, vào tình trạng pin, và nó sẽ hiển thị cho các bạn là cái phần trăm pin cũng như là trạng thái. Ví dụ như trạng thái pin của các bạn, ví dụ điện thoại mới thì nó sẽ là 100%. Chắc chắn rồi, điện thoại mới thì không bao giờ có cái chuyện dưới 100. Nhưng sau khoảng một thời gian các bạn dùng thì cái tình trạng pin nó sẽ giảm dần. Ví dụ như còn 97, 98 đó, cho đến khoảng độ 75% là khuyến cáo các bạn nên thay pin. Đó là tình trạng pin cũng khá kém rồi. Vậy thì làm thế nào để các bạn có thể duy trì cũng như là để dùng pin của các bạn trong cái phần trạng thái pin đó nó lâu xuống phần trăm pin dùng đúng cách hợp lý nhất, thì các bạn tham khảo một số cái cách mà mình theo cái tham khảo của mình cũng như là cái trải nghiệm của mình dùng, mình sẽ nêu cho các bạn và các bạn có thể áp dụng nhé. Đầu tiên là về cách sạc pin nhé. Về cách sạc pin của mình thì mình sạc như sau. Mình không bao giờ để dưới quá khoảng độ 30% hoặc là cùng lắm là khoảng 20% là mình đã sạc pin rồi. Mình không bao giờ để pin thấp quá. Ví dụ như nhiều bạn dùng ấy, các bạn cứ để khoảng độ 10% này hoặc là dưới 10% thì nó đã báo đỏ rồi thì các bạn mới sạc. Thì các bạn cũng tưởng tượng như nó là một cái gì đó nó kiệt quá, các bạn dùng nó ở mức nó chưa kiệt, giống như kiểu một cái viên pin hoặc là một cái bình ắc quy xe máy hoặc là cái gì đó vân vân. Các bạn dùng nó kiệt quá thì bao giờ cái chất lượng nó sẽ càng ngày càng đi xuống. Nhưng mà các bạn để nó ở mức vừa đủ, nó vừa lúc báo pin yếu hoặc là cái ngưỡng mà nó cho phép, thì các bạn ví dụ như nó sẽ có cái câu thông báo là pin dưới bao nhiêu phần trăm đấy, thì đó chính là cái thời gian ngưỡng mà các bạn bắt đầu phải cắm sạc nhé. Ví dụ như điện thoại iPhone thì là dưới 20% thì nó sẽ báo là pin yếu. Đó, thì các cái điện thoại khác cũng tương tự như vậy, thì bắt buộc các bạn phải không để dưới 20% pin nhá. Thông thường của mình thì khoảng độ 30% là mình đã sạc rồi, hoặc là tầm hơn 30% đó thì mình đã sạc rồi. Tiếp theo về cũng là một cái cách sạc pin, và khi các bạn sạc thì các bạn không nên để đầy full 100% nhé. Đấy, tuy nhiên 100% thì không sao cả, nhưng mà theo cá nhân mình đánh giá, mình trải nghiệm thì nếu mà các bạn để nó sạc căng 100% pin thì bao giờ nó cũng cái gì quá cũng không tốt đúng không các bạn? Các bạn có thể nghe câu này nhiều rồi. Mình thông thường mình khoảng để 80% hoặc trên 80% là mình rút pin rồi. Rồi, thì như các bạn biết thì ở trên điện thoại iPhone thì các bạn sẽ vào cho mình cái mục là pin nhé, vào phần cài đặt này, sau đó thì có cái phần là pin ở đây. Đấy, các bạn sẽ thấy là nó sẽ có cái phần là tình trạng pin ở đây này, các bạn chọn vào phần tình trạng pin. Đó, thì dung lượng tối đa của mình đang là 87%. Đấy, thì nếu mà các bạn có thể theo dõi được như mình nói lúc đầu ấy, cái phần tình trạng pin, nếu mà pin tốt thì nó sẽ từ 100 cho đến nó giảm dần xuống. Đấy, càng cao thì pin càng tốt. Đấy, tuy nhiên thì tầm 75% thì các bạn có thể nên thay. Rồi, và có cái phần này mình thấy rất là hay, đó là cái phần sạc pin được tối ưu hóa. Thì các bạn nên bật cái phần này lên khi mà pin hoàn tất khoảng 80% thì cho tới khi sử dụng ấy thì pin nó sẽ sạc chậm lại. Đấy, nó sẽ duy trì cái dòng điện gọi là thấp lại để cho pin nó không bị kiểu là sốc điện ấy, mình gọi như vậy, sốc điện. Đấy, này gọi là sốc. Điện áp nó cao quá thì pin nó sẽ nhanh hỏng. Thì các bạn nên bật cái phần này, khi đến 80% pin nó sẽ tự điều chỉnh dòng sạc chậm lại và để cho cái pin của các bạn được bền. Thì các bạn bật cái phần này nhé. Thì như mình đã nói, tầm 80% trở lên là mình đã rút sạc rồi, các bạn chú ý nhé. Tiếp theo, trong quá trình thời gian sử dụng sạc pin của mình ấy, các bạn lưu ý là các bạn không nên vừa sạc vừa dùng nhé. Như các bạn bình thường các bạn để ý mà xem, nếu mà các bạn sạc pin ấy, thì bình thường các bạn không dùng gì, pin điện thoại của các bạn đã thấy rất là nóng rồi. Mà nếu mà các bạn kèm theo dùng một cái tác vụ nặng nào đó, ví dụ như chơi game này, hoặc là nói chung là những cái tác vụ nặng ấy, thì cái điện thoại của các bạn nó sẽ nóng hơn rất nhiều.
thì các bạn sẽ thấy là pin của các bạn nó sẽ bị ảnh hưởng đến cái tuổi thọ của các bạn nhé. Một cái vấn đề về tiếp theo cũng liên quan đến cái nhiệt độ của máy. Thì nếu mà các bạn nào mà hay dùng ốp lưng ấy, những cái dòng ốp lưng mà kín ấy, thì các bạn sẽ thấy là khi các bạn dùng cái điện thoại của các bạn lúc nào cũng trong tình trạng là ấm ấm nhá, tức là nó nóng ấy, nó không giải nhiệt được. Vì thế nếu mà có thể được ấy, các bạn hãy bỏ cái ốp lưng của các bạn ra, hoặc là các bạn mua những cái ốp lưng mà nó kiểu có cái giải nhiệt ấy. Đấy thì các bạn lưu ý nhá, nó cũng là một cái nguyên nhân khiến pin của các bạn nó nóng trong thời gian lâu ấy, thì nó sẽ giảm tuổi thọ xuống. Cái lưu ý cuối cùng mà mình muốn chia sẻ cho các bạn đó là chọn cáp sạc cho đúng, cho chuẩn nhé. Nếu mà các bạn chọn những cái loại cáp sạc mà cái dòng điện của nó không ổn định, hay nói cách khác là cái củ sạc, cáp sạc kém chất lượng, thì cái dòng điện của các bạn, của cái củ sạc cáp đó đi vào cái phần điện thoại, pin của các bạn nó sẽ không đều, nó cứ lúc cao lúc thấp thì pin nó sẽ rất là ảnh hưởng nhé. Các bạn lưu ý cho mình. Thì vừa rồi mình cũng vừa hướng dẫn xong cho các bạn cách để các bạn có thể tiết kiệm pin, cũng như là cách bảo quản cũng như là sử dụng pin một cách hợp lý để cho pin không bị chai, giúp cho thời gian pin kéo dài và tuổi thọ được lâu hơn. Nếu các bạn thấy hay, nhớ để lại cho mình một like và bình luận dưới phần video giúp mình có những cái cách hay hơn nhé. Cảm ơn các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong video gần nhất của mình nhé.